đừng buồn đừng khổ nữa nghe anh. Hồng ơi anh hãy về đi thôi, vì buổi chia tay ta không thể nói bằng lời, chỉ biết nhìn nhau qua tâm trạng ra rời. Mình gặp nhau đây mà nghe lòng ta hay dữ à. Hay không? Quá hay, quá hay. Của bà chị này giấu tôi trời. Hỡi anh xa rồi câu nợ duyên ấy ân lâu làng, chẳng về đâu khác sâu ân tình. Em về cũng mặt ngấn lệ chứa chàng. Thôi Hồng ơi xin đừng nhớ nhau, định mệnh để chia duyên tình đôi lứa. Em về cùng so nghe bút lành tâm hồn. Anh khổ đau em cũng đau khổ dập vùi. Thôi thôi còn đâu gãy đôi nhịp cầu, gãy đôi nhịp cầu. Chàng chàng ơi yên quanh lìa đôi. Hồng ơi anh còn nói làm chi nữa, người ta đã đón nàng son đi rồi. À ơi chim xa rừng còn thương cây nhớ cội, người xa người tội lầm người ơi. Thà rằng không biết thì tôi biết đôi môi đưa môi nơi hồi ai không buồn. Quá tuyệt vời. Quá tuyệt vời. À tuyệt vời luôn. Quá tuyệt vời. Cảm ơn chị rất là nhiều. Chị có đi theo chương trình gì không chị? Dẫu chị giống như ca sĩ chị. Một khúc nữa chị ơi. Chị ca thêm bài nữa chị hát hay quá. Một khúc nữa cũng được đó chị. Một khúc nữa chị. Phải nói là chị hát là cái giọng của chị là tại nãy giờ mới nghệ sĩ là nhiều khi hát còn chưa hay bằng chị. À mới sáu phút còn ba phút. Quá hay quá chị. Rồi chị bài đó nha. Mọi người thấy chị hát không mà chỉ không khác khác không quay, khác gì một nghệ sĩ luôn á. Quay đây hầu chúng ta quyền thay bà luôn. Nhỏ chứ chiêu hồng xanh minh chứng cho con nát tan bao tấc lòng. Thề phải quên người yêu dấu. Ôi bao nhung nhớ mãi không xa rời bóng hình ai. Lòng cũ quên sao càng thương. Thôi rồi tình yêu ơi mãi tung gánh bay, mong mơ chớ trong tim này. Ôi đớn đau nào khi tình chia cách. Tha ta đừng quên biết nhau, ai ân chi bây giờ phụ nhau. Xin a người thấu cho lòng em, dám đâu quên lời tiếng này đã ghi hình ai. Em chỉ buồn cho em sao quá yêu anh, đau xót trong lòng này gặp mà làm chi, sao phải chia ly bên hôm. Sao nỡ quên nhau hỡi bạn lòng, tình ta chỉ bấy nhiêu thôi. Thứ tha cho em hỡi người yêu ơi, nỗi quan tình này tôi đành vui chốn. Xuống đáy mồ sâu.
gặp cơn sóng dữ muôn trùng. Quá hay. Trời biển cuồng nổ bão giông nay rồi vô tình, mai gặp cơn bão giông thiền sơ xác đầy thương tích, còn vui thì ra tan theo bỏ sống lên đến. Gái nhà nghèo yêu phải chấp nhận hy sinh, bình nơi đời của em chỉ có anh là nơi nương tựa. Dẫu mẹ có thương cũng không làm sao giữ được, vì gái lớn lên phải trả nợ ân tình. Thương nhau sao phải xa nhau muôn đời thôi còn đâu. Tình dở dang đầy diễn kiếp, thôi thôi kiếp sau ta mối duyên này bền lâu. Tình sẽ không bao giờ xa, rồi thời gian sẽ làm anh quên đi kỷ niệm, và anh sẽ quên đi cô gái giống phụ anh rồi. Bình ơi đường của anh đi có đầy hoa thơm rực rỡ đang chờ, còn riêng em phải trở về căn nhà cũ. Mất anh rồi đời em như trống trải, như chốn lao tù giam giữ trái tim em. Quá tuyệt vời, cái nhà vậy là không có khác gì là một nghệ sĩ. Cái nhà cho Khang ý kiến luôn nha. Một giọng hát quá tuyệt vời. Dành cho Khang già ba nữa được không Khang? Hẹn gặp lại tất cả quý cô chú. Cả nhà xem video nhớ cho chị một like cũng như một đăng ký kênh cả nhà ơi, để ủng hộ giọng hát rất là hay của chị. Quá hay vậy. Đây nè, cái giọng này giống giọng Cẩm Tiên của chú anh chị. Quá hay. Cảm ơn chị rất là nhiều đã chia sẻ luôn rồi đó. Thì cảm ơn hai chị gái rất nhiều các nhà ơi, đến từ Long An các nhà ơi. Ca quá tuyệt vời luôn rồi, quá hay các nhà ơi. Rất là quý luôn. Không chịu hát, đợi hơn chừng đi chú hát mới hát. Kìa, còn chẳng nghệ sĩ ca đó kìa. Thì xin kết thúc video luôn các nhà ơi.